Nếu ta không nhanh chóng xử lý ngươi thì chuyện này sớm muộn cũng bại lộ. Dù có bất cứ ai xin xỏ thì chủ công với tính cách tàn bạo cũng sẽ không tha mạng cho ta. Cách duy nhất là ta phải làm cho ngươi biến mất khỏi thế gian này, vì chỉ có người chết mới giữ được bí mật cho ta. Lâm Hủ đã đưa ra một quyết định lưỡng toàn kỳ mỹ nhất và lúc này đó là thủ tiêu Đường Nựu, bởi vì chỉ có cách này mới có thể cho hắn một con đường sống. Kiếm của Lâm Hủ chuẩn bị đâm xuống trước ánh mắt bất lực của Đường Nựu thì bỗng có một tiếng hét đi kèm một cước đá thẳng vào mặt của Lâm Hủ. Người đến kịp thời cứu thoát Đường Nựu trong đường tơ kẽ tóc này không ai khác chính là chàng trai đến từ Paris, Truy Mệnh. Lâm Hủ vì quá căng thẳng vì sự tồn vong của mình không kịp để ý xung quanh nên đã lĩnh chọn trọng cước này văng bắn ra sau. Lực của cước này nhẹ hều chứng tỏ hắn bị trọng thương rất nặng. Với cơ thể bầm dập này của hắn thì ta không có gì phải quá lo lắng. Đúng là Truy Mệnh tấn công thì có bất ngờ đấy, nhưng sức lực của anh ta giờ đây không còn, nên kình lực tác động lên Lâm Hủ chỉ giống như là một cái tát yêu vào má của Lâm Hủ mà thôi. Nguy thật, mình đã mất quá nhiều máu nên công lực không còn, với tình trạng này làm sao để mình khống chế được một cao thủ như hắn đây. Truy Mệnh đang thư giãn trong nhà thì bị tiếng ồn bên ngoài làm cho tỉnh giấc, nhờ vậy mà anh ta kịp thời tương cứu Đường Nựu thoát khỏi cảnh chết trẻ, nhưng với tình hình hiện tại của anh ta thật sự không có một chút lạc quan nào, hai người bọn họ có thể sẽ không còn cơ hội trốn thoát khỏi bàn tay của Lâm Hủ. Mặc dù biết là khó nhưng Truy Mệnh giờ đây cũng chả còn cách nào khác nên tiếp tục vung cước tấn công. Thân mình còn lo chưa xong lại muốn làm anh hùng cứu mỹ nhân sao, người đúng là đang tìm chết rồi. Lâm Hủ biết rằng Truy Mệnh hiện tại không phải là đối thủ của mình nên không chút e dè vung kiếm đáp trả ngay. Địch mạnh ta yếu nên Truy Mệnh chọn nhẹ tránh nặng không đối đầu trực diện. Sau một cái lách người anh ta luồn ra sau lưng của Lâm Hủ tập kích, nhưng nội lực không còn làm cước của anh ta chậm đi rất nhiều, không thể gây khó được cho Lâm Hủ. Với thể trạng bây giờ của ngươi mà muốn đá xéo ta ư? Vọng tưởng. Dễ dàng tránh được cước của Truy Mệnh, Lâm Hủ liền vung kiếm cắt thêm mấy đường lên người của Truy Mệnh khiến cái mền đã rách này lại càng thêm phần tả tơi. Truy Mệnh liên tiếp trúng kiếm nhưng anh ta vẫn cố gắng chịu đựng áp sát hòng đoạt lấy kiếm trong tay của Lâm Hủ. Hử, mình phải cứu Đường Nựu và sống sót để giải cứu nhị sư huynh. Đường Nựu đã cứu mình phải cố gắng để trả ơn cô ấy. Tên thối tha này mau xéo ra khỏi ta. Dù liều mạng như một con thú hoang nhưng Truy Mệnh không làm khó được Lâm Hủ, chỉ với một cước hắn ta đã thoát khỏi được sự khống chế của anh ta. Đồ nát rượu, ngươi hãy mau đi chết đi. Cú đá của Lâm Hủ hất văng Truy Mệnh lao sầm đi trúng phải Đường Nựu khiến cả hai sải lai ra đất. Không, ta không được gục ngã, ta phải chiến đấu đến cùng. Dù gắng gượng nhổm dậy nhưng cả người của Truy Mệnh lúc này đã run lên bần bật vì kiệt sức. Hừ, nhà ngươi vẫn còn muốn bướng với ta khi chân của ngươi đứng còn không vững nữa sao? Vừa phỉ báng Lâm Hủ đồng thời cùng phong đến tung ra một cú sút trời giáng. Truy Mệnh vì lo bể chậu dập hoa nên dồn chốt sức tàn bật người ra xa khỏi chỗ Đường Nựu, nhưng chân vừa chạm đất thì lưỡi kiếm của Lâm Hủ đã kề ngay yết hầu của anh ta. Một buổi tối mát mẻ đẹp trời đã vì tên thối tha như ngươi mà bị phá hỏng, ngươi hãy nhanh chóng biến khỏi thế gian này cho trong nước đi. Dưới chân núi Bản Long nơi cổng chào của Vô Thượng Đình tọa lạc, hàng loạt tiếng trống chiêng cảnh báo vang lên, theo sau đó là đám lâu la đang lao xuống. Dưới chân cổng chào hai tên lính canh đã bị những kẻ đến chào hỏi nhiệt tình khiến chúng ộc cả xì dầu nằm sóng xoài ra đất rên rỉ. Cứu tôi trời ơi, chết tôi trời ơi. Thấy cảnh không vui này nhưng đa đồ vẫn tươi cười niềm nở buông lời chào đón. Tuy đã sớm biết trước sẽ có khách quý hạ cố tới thăm tệ xá nhưng không ngờ các vị lại mau mắn đến vậy. Bộ pháp của Đại Bổ Khoái và Chu thành chủ khiến tôi đây hết sức kinh ngạc đó. Khi bình minh vừa lên dâng lên ánh trên những giọt sương long lanh thì cũng là lúc Vô Thượng Đình đón tiếp những đối thủ được coi là đáng gờm nhất của mình. Nhân mã từ Kim Đình lao ra xúc thế sẵn sàng, dường như bọn họ đã chuẩn bị rất kỹ để đón tiếp những vị khách quý này. Chuyến đi này vốn không có trong lịch trình ban đầu nên sự chuẩn bị của đám người Thần Hầu phủ sẽ không có sự chu toàn, nhưng khác với sự điềm đạm thường thấy, Vô Tình lại chủ động khiêu chiến ngay khi chưa biết đối thủ của mình là ai. Ra tay quyết liệt mà không có lý do, ngay lập tức sự căng thẳng tại hiện trường đã được đẩy lên đến đỉnh điểm. Đừng nhiều lời nói nhảm nữa, các ngươi hãy giao người ra ngay lập tức. Vô Tình tỏ ra cương quyết khác hẳn phong thái ung dung tự tại hàng ngày, nhưng còn kỳ lạ hơn nữa là Lãnh Huyết lúc này không biết đã biến đi đâu mất tiêu. Quý dị xin hãy giữ bình tĩnh, việc những người quý dị đang tìm còn sống hay đã chết phụ thuộc hoàn toàn vào thái độ của quý dị là thù địch hay hợp tác. Tôi bảo đảm với một thái độ lịch thiệp thì bọn họ sẽ được trả lại cho quý vị dù cho là còn sống hay đã chết. Quả đúng như dự đoán, bọn người này cố tình để lại manh mối để dụ chúng ta đến đây, chắc chắn đằng sau chuyện này còn rất nhiều ẩn tình. Giọng nói và gương mặt của những người này đều rất lạ, bọn họ không có vẻ gì là giống người Trung Nguyên một xíu nào. Lần đầu giáp mặt đám người nữ chân này nên Vô Tình và Chu Bá Vũ dùng lời lẽ để thăm dò chủ ý của chúng trước,
vì bọn họ vẫn chưa rõ đối thủ mới toanh này là ai và bọn họ có mục đích gì khi cố tình gây chuyện. Ta nghĩ đầu tiên chúng ta hãy nói chuyện xã giao với nhau trước. Việc sát hại người Mãn Châu bọn ta ngay tại lãnh địa là một việc chưa bao giờ tốt cả, và sẽ càng tệ hại hơn nếu các ngươi có ý định thông quan tiến vào bên trong để lục soát khi chưa có sự đồng ý của chủ nhà. Hành động ngu ngốc đó sẽ chỉ làm các ngươi gặp rắc rối mà thôi. Những người bạn của ta đang đợi ta, nếu các ngươi thật sự trong sạch thì không việc gì phải ngăn cản bọn ta vào trong tìm người. Biểu hiện của sự hợp tác hiện giờ đó là hãy thành thật với nhau. Ta đảm bảo sẽ không cản trở công việc của các ngươi nếu nó không trái với đạo lý. Trong lúc vô tình đôi co với Đa Đồ thì từ phía sau lưng của Đa Đồ bước lên 4 người lạ mặt. 4 kẻ này thuộc cửu binh vệ dưới sự chỉ huy của Đa Đồ. Tên mũ trắng kia nhìn như một con thỏ vậy, vẻ mặt của hắn trông mà thấy ghét, nhìn điệu bộ của hắn là biết rất muốn ăn đòn rồi. Người đang nói này có thân hình kỳ quái y như một con thằn lằn đột biến vậy. Hắn ta tên là Na Bá, có ngoại hiệu là Đồng Bì Thiết Cốt. Thằng què chết tiệt kia, ngươi đừng có la lá, nếu còn chọc giận bọn ta thì ông đây sẽ thay ngọc hoàng giỏ mõm của nhà ngươi lại. Kẻ buông lời thoá mạ vô tình này là Ba Bố, hắn có ngoại hiệu là Tứ Bất Trượng, chữ trượng ý chỉ cây côn to đùng đang cầm trên tay của y. Nói ra thì sôi máu mà không nói thì không được, bọn ta người đông thế mạnh, nếu như không phải vì chủ công cấm đoán thì các ngươi giờ này đã phiêu diêu nơi miền cực lạc rồi, biết điều thì bớt đi nha. Người đang chỉ trò này là Lỗ Lỗ Như Đao, y có ngoại hiệu là Táng Môn Khuyển. Người còn lại thì ta đã biết rồi, hắn chính là Sát Cáp, ngoại hiệu Nguyệt Hạ Lang. 5 tên này đều thuộc hạng cao thủ nhất đẳng, đặc biệt là tên nói nhiều đứng ở giữa kia, ánh mắt của hắn sáng như diều hâu, còn âm vực thì tràn đầy nội lực, miệng hắn chỉ mấp máy mà tiếng nói vang vọng như chuông chùa. Chu Ba Vũ lúc này chiến ý sục sôi, nhưng trong đầu của anh ta cũng xuất hiện những luồng suy nghĩ đầy mâu thuẫn. Kẻ địch dù mạnh nhưng thời điểm hiện tại sinh lực của anh ta đã bình phục nên có thể sòng phẳng sống mái với chúng một phen. Thứ nữa, cuộc chạm trán này là không thể tránh khỏi, nhưng may mắn thay trong đám du đãng này không thấy sự xuất hiện của Lam Nguyên Sơn. Vì chỉ cần không có mặt Lam Nguyên Sơn ở trong đám này, theo nhận định thì Chu Bá Vũ có thể thoải mái tung hoành. Theo cái kiểu ăn nói văn vở này thì có thể xác nhận Tam Sư Đệ và Ân Thừa Phong đang nằm trong tay của bọn chúng. Thái độ của những tên này cho thấy ta không thể đòi người nếu như không làm ầm ĩ lên. Những gì cần nói ta đã nói hết rồi, cho ta biết các ngươi có chịu thả người hay không. Vô tình sau khi xem xét tình hình thì chốt hạ lớn giọng đen nẹt. Nhà ngươi đang quá kiêu ngạo rồi đó, ta không hiểu là các ngươi tới đây để xin thả người hay là tìm chết đây. Có gì đó không bình thường ở đây, hắn biết chắc người của hắn đang nằm trong tay mình nhưng vẫn không có chút do dự nhượng bộ nào, chẳng có nhẽ đây chính là bản lĩnh của đám người Trung Nguyên, bọn chúng thả bỏ tất cả chứ không chịu lùi bước. Sát Cáp tính tình nóng này nên vừa nghe Vô Tình nói thì liền lên tiếng đe dọa, nhưng Đa Đồ thì mặt mũi liền trao lại, cảm tỏ ý đề phòng. Không thấy quan tài thì há chi ta phải đổ lệ chứ. Vừa nói Vô Tình vừa khởi động ỷ vân tọa rít lên ken két. To be continued.